Và xin chúc các chú em lúc nào đó thành sự đam mê với phục vụ cung kính cho anh chị mình. Và bây giờ các em không để cho chúng ta ở đây, các em xin kính mời toàn thể quý vị cùng nghe với một ca khúc mang tựa đề Nhớ Vầng Trăng. Các sự kiện này hãy tâm quý vị cùng nghe. Ngược mình chẳng ai chẳng đêm, buồn nhớ ai chẳng rơi nhìn thầm. Cùng con những chẳng trôi lang thang trên đường xưa. Ngược mình chẳng nghe lời thương ta, người nhớ mong anh đi ngóc trời. Chờ em đến gần những nơi nhắm cho cả tình ta. Người ở đâu chẳng em lẽ loi nỡ khuyên màu nhưng khi nghe nào hồi vẫn chẳng theo ua với chiếc mưa khi tôi vừa xa chỉ mình anh ôm muôn cô đơn anh chẳng lo anh kia tôi đang vui với ai dẫu có đến đâu vẫn còn tình em nơi đây phải chẳng tàn lẽ loi mình anh nhớ em nơi cuối trời vui gần em rồi để cái phôi vai vui mình dừng mãi buồn bên ai ôm lòng
Vâng, và chúng tôi thưa quý vị thì bên dưới cầu sẽ đọc lại vài ba giới hẹn nữa thôi. Và cô chú anh chị nào chưa có lá vé trên tay thì cũng thông tin mà tham gia tham dự thì bên trên chúng em nhanh chóng điện số kêu cờ liền vé khách đẹp cho cô chú chờ đợi là hâm mộ lâm thể. Và bây giờ không để sẽ không lắng đồng, xin mời quý vị cùng trở lại với tiếng nói của người đẹp Lan Anh. Cảm ơn Thế Tâm rất là nhiều. À vâng, thì đã có thay mặt cho là tôi là Thế Tâm rất chân thành cảm ơn tất cả quý vị như bà sọt đáp mình chịu thưởng thức qua một tình khúc và Thế Tâm hát còn sốt nữa luôn. Mình có lửa bằng chăng mà người ta nguyên một bằng chăng hát còn lửa bằng chăng hát mất mất bỏ hết lửa thôi bỏ hết lửa còn có lửa bằng chăng thôi. Đó, thì ra gửi tay mặt cho Nam Tinh Lịch Thế Tâm rất chân thành cảm ơn tất cả quý vị cũng như bà con bác mình dù thưởng thức qua một tình khúc thì có lửa bằng chăng. Cho bà con ấy bây giờ lấy tay cho quý vị chúng em chắc là đầu là dùng tao vé trên tay là thắc mắc quý vị của bà con bác mình anh sao lại buồn đi một đứa trẻ chưa có vé được đâu thì chắc là chờ một tình khúc nữa thôi là chúng em sẽ sổ với dòng đoạn này thì là anh xin bản phép gửi đến tất cả quý vị của các bạn trẻ em nghe qua tình khúc âm nhạc em ca ra bầu một tình khúc được mang tên Bến Sông Chờ. Xin quý vị có thưởng thức anh qua tình khúc này. Lòng băng khoăn nhớ kỷ niệm ngày